Nay ta vào một cái ví dụ để xem các kiểu dữ liệu thường dùng trong Python nó như thế nào. Ví dụ ta có một con số này 2022, thì đây là một con số nó gọi là số nguyên. Cái này là số nguyên nha bạn. Vậy thì cái kiểu của nó là int 2022, đây là số nguyên, nó có cái kiểu int. Và tương tự, ví dụ 1.34 thì đây là kiểu số thật. Thì đây là số thật, thì kiểu của nó là float. Chúng ta lưu ý là 1.34 chứ không phải là 1,34 ha. Và kiểu thứ ba đó là, ví dụ ta có cái này là đây chữ hello đi, thì đây là kiểu chuỗi. Thì kiểu chuỗi của nó là kiểu chuỗi số nguyên chuỗi, thì kiểu chuỗi của nó là str. Về kiểu logic, cái này nó chỉ nhận hai cái giá trị. Logic là true, nó biết là true hay false mà thôi. Thì cái kiểu này nó gọi là kiểu bool, nó cái giá trị đúng hay sai mà thôi. Và kiểu thứ ba đó là kiểu danh sách, ví dụ A 1, 2, 3 thì đây là danh sách. Thì cái kiểu của nó là list. Và một cái kiểu nữa là kiểu tuple. Ví dụ cái tuple là ta để ý đây, tu ví dụ vậy là bằng Trần Huy Đăng 22 true. Thì cái này nó gọi là tuple. Kiểu đây lại cái kiểu này nó gồm hỗn hợp luôn, đó là vừa chuỗi vừa số nguyên và kiểu logic bool. Ai học về struct trong C cộng cộng hoặc recall trong Pascal vân vân đó, nó là kiểu như vậy. Rồi một cái kiểu nữa nó gọi là kiểu dictionary, có nghĩa là ta khai báo nó luôn. Ví dụ là name 2 chấm name 2 chấm và mở ngoặc ra Huy Đăng phẩy year 2 chấm rồi 2022 và mail 2 chấm true. Đó. Cái kiểu này nó gọi là kiểu dictionary. Hay còn lại là gì trong tập hợp. Kiểu set. Vâng, đây là những cái kiểu mà thường dùng. Ví dụ bây giờ ta đi vào cái này, giả sử bạn có y bằng 2022 đó. Rồi bạn gán đi, ví dụ h bằng 1.65, rồi tên bằng Trần Huy Đăng. Rồi tiếp tục ok bằng true để ta khảo sát các kiểu của nó. A bằng
1 4 ví dụ vậy. Rồi từ tuple Trần Huy Đăng 22 true. Vâng. Đó. Vậy thì sau khi ta gán xong, ta muốn biết cái kiểu của nó, ta dùng lệnh print nè, lệnh là type để biết xem type là biến y, nó tự động xuất hàng ha. Rồi type h, coi kiểu h đó là kiểu gì. Rồi tiếp tục print type tên. Rồi print type ok, và print type và print từ type từ. Bây giờ ta chạy thử hả. Đấy, bạn sẽ thấy là ở đây đó là gì. Đầu tiên y nó chạy xuất là kiểu integer, h kiểu số thật, kiểu chuỗi là string các bạn, kiểu chuỗi là string. Ok kiểu bool, và danh sách a nó là kiểu list, và tuple hỗn hợp. Đấy, làm quen để muốn biết là nó như vậy thì các kiểu dữ liệu đó, để xem kiểu của nó ta dùng lệnh gì, lệnh này. Muốn xem kiểu của một biến ta dùng lệnh type. Ở đây cái ih tên này nè, thì nó gọi là biến y nè, h nè, tên nè, tới đây là nó gọi là biến. Còn biến là gì thì hôm sau thì để bạn biết một cái video khác. Rồi, cảm ơn.